Ok, hello anh em, chào mừng anh em quay trở lại kênh YouTube của Rock F2P và tựa game Rise Kingdom nha. Được top 1 huấn luyện quân đội rồi anh em. Rất nhiều bạn yêu cầu mình hướng dẫn các bạn chơi sự kiện đợt này bởi vì game vừa có một thay đổi cơ chế rất quan trọng. Đó là anh em không thể sử dụng con Doan tím để búp nộ được nữa. Vậy thì trong video này mình sẽ hướng dẫn các bạn cách chọn skill kiểu mới, cách làm sao để các bạn vẫn có thể dùng Doan tím để chơi cái sự kiện huấn luyện quân đội này nha. Đi từ cái bước cơ bản nhất đi, đó là anh em cần phải chuẩn bị những gì. Chắc chắn là các bạn cần phải dùng cho mình một cái búp tăng quân 50% rồi. Sự kiện huấn luyện quân đội ấy, khi mà các bạn kết thúc sự kiện các bạn còn càng nhiều lính thì các bạn sẽ càng có nhiều điểm nha. Việc sử dụng búp 50% ấy không chỉ khiến đội quân các bạn có nhiều lính hơn mà còn khiến cho sát thương của các bạn gây ra trên boss cao hơn. Nên là việc sử dụng cái vật phẩm này là bắt buộc nha các bạn, để các bạn thể ăn được top cao hơn. Tiếp đó là anh em nên sử dụng một cái búp tăng công hoặc tăng thủ 5 hoặc 10%, tùy anh em. Mình cũng không quá quan trọng là các bạn dùng tăng công hay thủ đâu. Ở đây thì cuối cây VK rồi, mình cũng không muốn phí một cái tăng búp 10% làm gì, nên mình dùng là tăng công 5% thôi nhá. Tiếp đó là anh em ấn vào trong mục chỉ huy này thì các bạn nhớ cài hai con tướng anh em sử dụng ở cái mục đốc quân và lính bảo vệ giáp sắt nha. Thứ nhất là đốc quân ấy, các bạn được tăng là phòng thủ sức mạnh mỗi cái 1%, và lính bảo vệ giáp sắt tăng cho anh em sức mạnh đội quân 1%, thì các bạn sẽ thêm 3% chỉ số, cực kỳ quan trọng khi đánh huấn luyện quân đội. Sau đó thì anh em nhớ nhặt đá cổ ngữ. Đá cổ ngữ thì quan trọng nhất đối với mình sẽ nhặt cục đá là 7 công 7 thủ nha. Công giúp các bạn đánh boss chết nhanh hơn, thủ giúp các bạn mất ít máu hơn. Tóm lại thì đây là cục đá mình nghĩ là mắc pin nhất. Chuẩn bị đầy đủ hết tất cả búp rồi thì anh em cần phải đứng ở trên lãnh thổ liên minh nha. Việc đứng đúng lãnh thổ ấy sẽ giúp các bạn có thêm chỉ số tấn công. Đấy, các bạn sẽ có thêm đó là 8% công này, ở đằng sau rồi thêm 12 công nữa, là thêm tổng cộng là 20% công. Hiện tại thì mình đang ở trong map KVK ấy, thì anh em cũng nhớ là nâng tối đa những cái công nghệ pha lê mà tăng chỉ số cho loại quân các bạn sử dụng để đánh. Ở đây mình đánh là quân bao vây nên là mình cũng đã cố gắng nâng tất cả những chỉ số quân bao vây mà mình có thể nâng rồi. Nếu mà anh em chơi bộ kỵ hoặc cung thì các bạn cũng nhớ nâng cấp công nghệ pha lê lên cái mức tối đa nhất. Ở đây mình có quên làm một việc nữa, nhưng mà nếu mà anh em pro VIP ấy, anh em gọi là chăm chỉ cẩn thận thì các bạn nhớ làm, đó là anh em hãy do thám những thành phố khác để lấy trạng thái cuồng chiến nha. Việc có cuồng chiến cũng sẽ giúp các bạn tăng thêm sát thương gây ra trên open field. Và cuối cùng cũng không kém phần quan trọng, đó là các bạn cần phải đổi skin nhà. Có nhà gì thì dùng nhà đấy thôi. Ví dụ như mình có nhà sức mạnh bộ binh 15%, nhưng mà mình đâu có dùng bộ binh để đánh đâu, mình dùng quân bao vây mà, nên là mình sẽ lấy cái nhà phòng thủ quân bao vây 5%. Đó anh em cũng cần phải lưu ý nha. Không phải lúc nào chúng ta cũng chọn skin nhà cam, mà cần phải chọn cái chỉ số cho nó phù hợp. Hiện tại trong game ấy thì anh em cũng đã có thể xin tước rồi, và có một cái mẹo xin tước cho các bạn rất là nhanh ở map thường. Ở map KVK ấy thì anh em sẽ ấn vào cái mục quản lý vương quốc ở góc dưới bên trái ở dưới này, đúng không? Thì rất là dễ, các bạn có thể xin tước. Ở đa số kingdom đều cho các bạn những cái tước này một cách miễn phí thôi. Các bạn nếu mà ngon nhất ấy, thì anh em sẽ xin là king, đúng không? Các bạn cầm vua luôn, tăng mỗi loại chỉ số 5%. Còn không thì tổng tư lệnh, có những cái tước ở dưới như mình thì mình chỉ cần sử dụng công tước thôi cũng có thể lấy được top 1 rồi. Hoặc có một cách nhanh hơn, đó là anh em sẽ ấn vào cái dấu mũi tên ở góc trên bên trái, sau đó các bạn kéo xuống dưới cùng nha. Nó sẽ có một cái mục là chức danh, anh em ấn vào đây thì nó cũng sẽ hiện lên cái giao diện xin tước. Ở đây là một cái mẹo rất là hay cho các bạn xin tước nhanh hơn mà có thể anh em chưa biết. Sau khi đã chuẩn bị hết tất cả các búp rồi ấy, thì các bạn sẽ cùng mình đi qua về cái bộ skill mà mình đã sử dụng. Và đây chúng ta có là 10 skill bao gồm 2 chiêu huyền thoại. 2 chiêu huyền thoại này ấy thì có thể nó sẽ khác ở kingdom các bạn nha. Tuy nhiên thì khi các bạn đánh hết 10 chiêu ban đầu ấy, các bạn sẽ mở khóa 2 chiêu huyền thoại này. 2 chiêu này mới là khó các bạn, chứ 10 chiêu đầu mình thấy cũng tương đối dễ thôi. Khởi đầu ấy mình chọn cái skill mà khiến Loha có khả năng nhận thêm 200 nộ mỗi khi bị tấn công, và các bạn cũng sẽ có cơ hội nhận lại 50 nộ. Đó thì mình chọn cái chiêu này bởi vì con Loha ấy nó có nộ, nhưng mà mình bắn xa ấy, nó đâu có ra được skill đâu anh em, nên là mình sẽ không quan tâm skill này lắm. Ngược lại thì mình lại có khả năng nhận nộ nhiều hơn và mình có thể ra skill sớm hơn. Chiêu thứ hai được mình lựa chọn ấy, đó là mỗi khi mà Loha ra kỹ năng thì đội quân của các bạn sẽ bị giải giáp, không thể ra đòn tấn công cơ bản kéo dài là 2 giây. Thì như mình đã nói rồi, mình đứng ở xa, mình đâu có ăn sát thương kỹ năng đâu. Tiếp tục là một chiêu hoàn toàn vô dụng trên con boss này. Việc các bạn chọn những cái chiêu ấy mà nó không thể sử dụng được lên đội quân các bạn ngay từ sớm ấy sẽ giúp các bạn có cái tỷ lệ chiến thắng và được điểm nó cao hơn. Nếu các bạn chọn những cái skill ấy mà con Loha có tác dụng ngay từ đầu, ví dụ là tăng sát thương phản kích chẳng hạn, đúng không? Thì những cái lượt đầu tiên ấy các bạn sẽ mất nhiều máu. Việc mình lựa chọn những cái skill mà con Loha không thể gây sát thương hoặc là ảnh hưởng lên mình ấy sẽ giúp mình có cái lợi thế lớn hơn. Ở chiêu thứ 3 thì tiếp tục có một chiêu nữa là khi mà Loha dùng kỹ năng ngay lập tức là hồi 100 nộ và tăng sát thương đòn tấn công thêm 100%,
thì như mình đã nói rồi, nó dùng nộ nó mới có thể gây ảnh hưởng được, còn đây nó còn không dùng được nộ cơ. Chiêu thứ tư đó là khi bị tấn công, Loha có cơ hội xóa toàn bộ hiệu ứng giảm và tăng phòng thủ và tấn công của đội quân thêm 15% trong 3 giây. Thực ra thì mình cũng chả gây hiệu ứng gì trên đối phương cả, và cái việc mà con Loha được tăng thêm 15 công và 15 thủ ấy nó cũng không khiến con boss này trâu hơn các bạn. Chiêu thứ 5, đây là một chiêu tăng độc. Với mỗi đòn tấn công thì Loha sẽ gây một cái tầng độc lên trên người các bạn, và nó sẽ kéo dài 10 giây. Cứ mỗi tầng ấy thì sẽ khiến sát thương các bạn nhận vào tăng thêm 1%. Và đây tiếp tục là một chiêu nữa cũng khá là vô dụng trên boss Loha, tại vì khi nó đụng vào các bạn ấy thì các bạn đã đánh nó chết rồi, hoặc là như mình đánh ở xa ấy, thậm chí là nó còn chưa đụng được vào người mình cơ. Nên đây tiếp tục là một chiêu anh em nên chọn sớm. Ở chiêu thứ 6 mình lấy một skill, đó là khi mà Loha còn ít hơn 50% máu ấy, thì Loha sẽ gây thêm là 20% sát thương tấn công, 20% sát thương phản kích và 20% sát thương kỹ năng nhận vào. Cái cặp tướng của mình ấy nó đâu gây sát thương kỹ năng đâu, như vậy là phế đi một vế đúng không? Tiếp đó là chả đụng được vào người mình, chỉ có duy nhất là cái sát thương phản kích thôi. Nhưng mà cái này ấy lại chỉ kích hoạt khi con Loha còn dưới 50% máu, mà dưới 50% máu ấy thì mình bắn nó chết rất là nhanh. Nó tiếp tục là một chiêu ngon và hợp lý đúng không nào? Đến với chiêu thứ 7 thì đây là một chiêu mà cứ khi nào bị tấn công, Loha sẽ xóa toàn bộ hiệu ứng tăng của kẻ tấn công và khiến đội quân tấn công nhận thêm 25% sát thương trong 3 giây. Mình cũng chả có hiệu ứng gì mấy anh em ạ, tăng thêm 25% sát thương ok luôn, có đụng được vào người tôi đâu. Ở chiêu thứ 8 chúng ta có là toàn bộ hiệu ứng gây ra sát thương bởi Loha tăng thêm 20% và bỏ qua hiệu ứng khiên của mục tiêu. Ở cái hiệu ứng khiên này các bạn lưu ý ấy, đó là khi mà con Loha nó tấn công và nó ra skill vào người các bạn thì nó mới bỏ qua khiên nha. Còn cái sát thương phản kích thì nó không có bỏ qua khiên. Và đây tiếp tục là một chiêu mình nghĩ là cũng không quá mạnh. Đến với chiêu thứ 8 thì cứ mỗi 10 giây Loha sẽ nhận được một cái khiên với hệ số là 1000. Và khi cái khiên này có hiệu lực á, thì sát thương từ đòn tấn công bình thường bị giảm đi 20%. Thực ra hệ số cái khiên 1000 này ấy, nó khá là yếu các bạn. Các bạn có thể bắn vỡ cái khiên này chỉ trong một lượt thôi. Và đây tiếp tục là một chiêu mình đánh giá cực kỳ là yếu trên con Loha. Và cuối cùng là chiêu thứ 10. Cứ khi nào mà Loha bị sát thương nhiều hơn 10% số đơn vị còn lại của nó ấy, thì sát thương nhận vào sẽ được giảm đi 50%, hồi chiêu là 3 giây. Thực ra thì chiêu này ấy, ở những cái lượt cuối nó sẽ khiến con Loha khá là trâu, nhưng mà đối với mình nó cũng không phải là cái gì đấy quá là to tát. Cá nhân mình thấy là 10 cái skill đợt này á, mình không biết là máy chủ của anh em với máy chủ của mình nó có khác không, nhưng mà đối với mình nhá, 10 chiêu này nó khá là đơn giản các bạn. Anh em có thể lựa chọn nó khác mình đi một chút, nhưng mà mình tin ấy là kết quả nó không thay đổi quá nhiều đâu. Đối với mình ấy, những cái chiêu nó nguy hiểm ấy là những cái chiêu là thứ nhất này, đó là 10% gây sát thương, nó rồi 10% gây câm lặng, thì những cái đó mới là ghê anh em. Tại vì chỉ cần con Loha ấy, nó đụng được vào người các bạn thôi, xong kiểu là may mắn đúng không, nó kích hoạt một phát anh em ăn một đống sát thương, thế là các bạn đã mất máu rồi, hoặc các bạn bị câm lặng á, thì các bạn cũng không đủ sát thương để dứt điểm con Loha. Nhưng mà đợt này á, thì game lại bỏ hoàn toàn những cái chiêu mà 10% gây sát thương và 10% tăng sát thương đó, thay bằng những cái chiêu tăng cái độ trâu bò cho Loha, và những cái chiêu mình nghĩ là cũng không quá mạnh trên người con boss này. Nên là anh em có thể lựa chọn cái bộ skill như mình vừa cho các bạn xem. Còn đối với hai chiêu huyền thoại á, thì tùy vào map của các bạn thôi. Như hôm nay á, thì mình có đó là cứ mỗi khi bị trúng đòn tấn công cơ bản đúng không, thì Loha gây thêm là 30% sát thương và giảm 15% sát thương hứng chịu trong 10 giây. Chiêu này mình nghĩ là cũng không có gì quá mạnh cả, sợ nhất là cái chiêu mà nó búp cái khiên bất tử trong 6 giây ấy, chứ chiêu này thì đơn giản quá. Và chiêu tiếp theo đó là đội quân kẻ thù có ít hơn 20% phòng thủ, nhưng 15 giây sau khi tham chiến sát thương của chúng tăng thêm 50%. Đối với hai chiêu huyền thoại này ấy, thì anh em cũng chẳng có chọn được các bạn, bắt buộc các bạn phải đánh thôi. Con boss Loha đợt này ấy, thì nó cũng sẽ giảm sát thương bộ binh nhận vào đi là 20%, và đồng thời thì như tất cả những con boss Loha khác thôi, khi mà anh em đánh ấy, thì anh em sẽ không thể sử dụng hiệu ứng hồi máu, tức là các bạn không thể dùng mấy con kiểu recharge này hoặc thậm chí là hoắc khứ bệnh để hồi máu trên đạo quân của anh em nhé. Vậy thì anh em nên lựa chọn những cái đạo quân nào để đánh boss huấn luyện Loha? Lời khuyên của mình ấy, đó là anh em nên chọn cái đạo mà mạnh nhất. Ví dụ các bạn có một cái set bộ binh đi, full talent này, cộng 4 cộng 5 này, skin nhà bộ binh, thì tốt nhất là hãy chơi đạo bộ đi cho nó dễ các bạn. Giảm 20% sát thương cũng không vấn đề gì cả. Tương tự nếu mà anh em có cái đạo kỵ binh mạnh nhất đúng không, đồ khỏe nhất, biểu trưng cao nhất, talent nhiều nhất, skin nhà thiên đỉnh các kiểu, thì anh em cứ chọn cặp tướng kỵ hoặc cặp tướng cung. Lời khuyên của mình cho anh em ấy, đó là các bạn hạn chế chọn những con có khả năng đánh AoE nha. Bởi vì sao? Bởi vì trong quá trình các bạn đánh boss ấy, nếu các bạn ra skill AoE trúng những cái con man rợ xung quanh á, thì những con man rợ đó nó sẽ lao vào, nó tấn công đội quân của anh em. Nên là nếu các bạn mà dùng những cái con mà có đánh lan, ví dụ như là Gia Cát Lượng này, Bạch Khởi, Lưu Triệt, thì các bạn cần phải cho những cái đạo quân khác á, dọn dẹp hết tất cả những con man rợ xung quanh để tránh trường hợp nó đánh nhầm. Tiếp đó mình muốn nói thêm một chút về những cái con tướng mà anh em có thể tận dụng để làm trích lỏ ở cái đợt event lần này.
Đầu tiên đó là chúng ta vẫn có thể sử dụng Doan Tím để búp nộ được. Tuy nhiên thì các bạn sẽ không thể búp nộ theo cái kiểu ấy là vừa vào đạo quân của các bạn ra skill luôn, nhưng mà các bạn vẫn có thể búp nộ ngay khi mà đạo quân của các bạn tấn công con boss. Tại vì khi đạo quân các bạn tấn công con boss ấy là các bạn đã rơi vào trạng thái chiến đấu rồi, và lúc đó là cái búp tăng nộ của con Doan này nó sẽ có tác dụng nha anh em. Tức là anh em vẫn tiếp tục búp nộ như bình thường, nhưng mà thay vì các bạn búp đầy nộ á thì các bạn căn cái lúc mà cái con tướng các bạn nó ra skill á thì anh em lấy con tướng các bạn đánh Loha, các bạn đánh luôn. Đó thì ngay lập tức khi mà vào chiến đấu là các bạn sẽ nhận được nộ này và nhận được những cái hiệu ứng của bộ kỵ cung ở đây. Ngoài ra thì còn một số con tướng nữa anh em cũng có thể dùng để búp. Đầu tiên như tất cả những cái lần đánh trước thôi, đó là các bạn cũng có thể dùng Constantine nha. Con tướng này thì sẽ giúp anh em giảm sát thương nhận vào đi 10%. Các bạn sẽ kết thúc với một cái chiến báo nó đẹp hơn. Tiếp đó là anh em có thể sử dụng hai con tướng búp khiên. Đối với mình ấy, thì hai con tướng này nó sẽ là hai con tướng dành cho dân tryhard thôi. Đa số anh em sẽ không sử dụng đâu, nhưng mà nếu các bạn thật sự muốn thể hiện bản lĩnh đúng không, thể hiện kỹ năng, thì đây chính là hai con tướng anh em có thể sử dụng để ăn huấn luyện quân đội top 1. Nếu mà các bạn là người gọi là tryhard nhá, nó cực kỳ mất công luôn. Đầu tiên là con SCPO và thứ hai là con Alex. Con SCPO ấy nó sẽ có một cái chiêu 4 là như thế này. Cứ mỗi khi các bạn ăn sát thương kỹ năng ấy, các bạn sẽ có xác suất là 50% thưởng khiên cho đội quân đồng minh trong vòng 3 giây. Nó sẽ có 3 đội quân nhận được khiên. Thì làm thế nào để bạn có thể kích hoạt cái chiêu này của con SCPO? Các bạn có thể cho con SCPO ấy tấn công một cái đội quân khác, hoặc các bạn dùng nick farm ấy, các bạn tấn công SCPO. Thì khi mà con tướng hoặc là cái con man rợ đó nó ra skill thì SC sẽ có một cái xác suất là 50%. Hên xui nha anh em. Nếu mà nó kích hoạt được chiêu này thì cái đội quân đang đánh boss Loha của anh em ấy cũng sẽ nhận được khiên và các bạn sẽ không bị mất máu ở trong cái lượt đó. Và như mình đã nói rồi, đó là xác suất 50%. Nó rất là mất công luôn các bạn để set up con SCPO này đánh huấn luyện quân đội, cực kỳ là mất công luôn. Con tướng thứ hai mà anh em cũng có thể dùng để đua được đó là anh em xài con Alex này cho mình nha. Đối với Alex á, thì cái chiêu 1 của Alex khi mà các bạn ra skill á, nó sẽ búp khiên cho cái đội quân có tỷ lệ máu thấp nhất vào đội quân của Alex. Thì Alex ấy, là chắc chắn có khiên rồi. Còn cái khiên còn lại á, nếu mà cái đội quân của anh em, cái đội quân mà đang đánh boss Loha ấy, nó có lượng máu thấp hơn con Alex thì các bạn sẽ nhận được một cái khiên hệ số là 600. Nó cũng ngang ngửa với khiên của SCPO anh em, nhưng mà thời gian hồi chiêu của nó ngắn hơn, chỉ có 2 giây thôi. Thì cái khiên này ấy, cũng sẽ giúp cho đội quân của các bạn không nhận sát thương trong 2 giây. Thì như vậy ấy, nếu mà anh em tận dụng như mình vừa nói ấy, các bạn sẽ có 3 giây không nhận sát thương tới từ SC và 2 giây không nhận sát thương tới từ Alex. Nhưng mà như mình đã nói rồi, đó là để sử dụng hai con tướng này hỗ trợ cho cái đạo quân đánh huấn luyện quân đội ấy, là cực kỳ khó chứ không dễ. Nhưng mà nếu anh em rảnh đúng không, có thể các bạn có thời gian thì các bạn có thể thử. Nói thì nó hơi lằng nhằng, nhưng mà khi các bạn làm ấy thì các bạn thấy là nó sẽ cực kỳ là mất công luôn. Này, bố mình nhịn lâu lắm rồi đấy nhá. Bên cạnh Doan Tím, bên cạnh Doan Tím, SC và Alex thì chúng ta cũng còn một vài con tướng nữa có thể dùng để búp được. Nhưng mà mình nghĩ là chỉ có một lựa chọn mà anh em có thể dùng được nữa thôi, đó chính là con Mộc Lan nhá anh em. Nếu như con Doan Tím ấy, chiêu 1 của nó sẽ tăng máu bộ này, tăng thủ kỵ và tăng công cung, thì con Mộc Lan ấy, chiêu 1 của nó sẽ tăng công thủ máu cho cả 3 loại quân luôn. Thì ví dụ anh em đánh bộ binh đúng không, thì các bạn sẽ nhận được gì? Các bạn sẽ nhận được là 30% máu tới từ chiêu 1 của Doan, và 20% công và 20% thủ tới từ chiêu 1 của Mộc Lan. Do là búp của con Doan Tím ấy, nó cung cấp nhiều chỉ số hơn, 30 máu, nên là nó sẽ đè lên cái búp của Mộc Lan chỉ có 20 máu thôi nhá anh em. Nhưng mà các bạn vẫn sẽ nhận được hai cái búp còn lại. Đó, vậy nên là nếu mà anh em xài bộ kỵ cung hay quân bao vây á, thì các bạn vẫn nên có con Mộc Lan này để búp chỉ số, rất quan trọng anh em. Tiếp theo là một số cặp tướng mà anh em có thể sử dụng ở trong đợt huấn luyện quân đội đợt này. Đầu tiên với kỵ binh thì chúng ta sẽ có là Hoắc Khứ Bệnh kết hợp với Nevsky nha. Một cặp tướng kỵ binh sát thương đơn mục tiêu, nó ra skill rất là nhanh và sát thương kỹ năng rất là cao. Anh em có thể sử dụng cặp tướng này. Quan trọng nhất là Hoắc Khứ Bệnh thôi. Đi phụ thì anh em có thể xài là Nevsky đơn mục tiêu cho nó cao, hoặc anh em cũng có thể dùng Arthur. Đối với cung thủ ấy thì thực ra khá là lỏ anh em ạ. Tần Thủy Hoàng sẽ không phải là một con tướng đánh huấn luyện quân đội ngon, do cái việc là con tướng này kiểu như đánh liên tục nó mất nộ ấy, rồi đam của nó cứ rải rác mỗi giây thôi chứ nó không có dồn đam to anh em ạ. Nên là mình nghĩ các bạn không nên dùng Tần Thủy Hoàng để đánh con huấn luyện quân đội này, mà anh em có thể dùng ví dụ như là
Gia Cát Lượng Herman, đó Gia Cát Lượng Di Song Di, những cặp cung bình thường thôi. Ở đây ấy, thì không có con cung nào sát thương đơn mục tiêu khỏe cả anh em ạ. Nhiều bạn sẽ nghĩ là dùng đến Edward, nhưng mà bây giờ cái mẹo búp nộ vừa vào nó bắn ấy, nó hết rồi các bạn. Nên là anh em dùng Edward mình nghĩ là cũng không hiệu quả lắm đâu. Chúng ta nên dùng ví dụ Gia Cát Lượng Di, Gia Cát Lượng Herman. Còn nếu không thì mình hướng các bạn xài bộ kỵ hoặc là bao vây hơn. Đối với bộ binh ấy, thì các bạn vẫn có thể lựa chọn cái cặp tướng nhờ mình đã đánh ở rất nhiều cái đợt huấn luyện quân đội trước, đó là Alex CM, để các bạn có thể tận dụng cái khả năng búp khiên nha. Nếu mà anh em dùng cặp Alex CM ấy, thì các bạn chỉ cần lưu ý là chúng ta sẽ chọn cái skill bỏ qua khiên của con bot Loha ấy, ở cuối cùng thôi. Ngoài ra thì cũng có một đợt mình đánh huấn luyện bằng lưu triệt Alex thì kết quả nó cũng khá là tốt các bạn. Hoặc các bạn cũng có thể đánh bằng bạch khởi lưu triệt luôn. Cặp này gây sát thương trừng phạt thì nó cũng không có bị giảm cái sát thương bởi chiêu của con Loha. Còn cuối cùng là quân bao vây thì các bạn sẽ chơi bằng Gonzalo kết hợp với Gazamada nhé. Các bạn cho con nào đi chính cũng không quan trọng lắm. Đối với mình cho Gazamada đi chính nha anh em. Còn những cái cặp khác ấy, nó sẽ gây sát thương kỹ năng, mà gây sát thương kỹ năng thì cũng bị giảm sức mạnh một phần bởi con bot Loha, nên là Gazamada và Gonzalo sẽ là cái lựa chọn số 1. Ok anh em, và video hướng dẫn ngày hôm nay của mình đến đây là kết thúc rồi. Hiện tại thì mình đang có số điểm là 668.740 điểm ở trong map KVK. Và với việc đợt này mình không có nạp tech ấy, mình đánh với mấy người chỗ này thì cũng toàn pop up với xuyên sơn thôi. Mình cũng khá là hài lòng với kết quả này. Không biết là liệu có thể duy trì top 1 được đến hết sự kiện không, nhưng mà đối với mình thì chắc mình sẽ hài lòng trong top 10 thôi, tại mỗi lần đánh cái này thấy mất công quá. Nếu anh em đã theo dõi đến giờ phút này rồi thì cũng đừng tiếc một like và đăng ký kênh để mình có động lực làm nhiều video hướng dẫn ở những cái sự kiện tiếp theo trong tương lai. Chúc anh em chơi game vui vẻ và thành công với sự kiện huấn luyện quân đội nha. Bye bye anh em. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in it.